Xin chào mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube của mình. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cho mọi người là cách khắc phục cái tình trạng khi các anh chị may ở máy một kim nó bị cắt chỉ ngắn ở thoi suốt, hay là còn gọi là cắt chỉ ngắn ở chỉ dưới. Thì nếu anh chị là lần đầu tiên đến với kênh Quỳnh Máy May mà thấy những gì mình chia sẻ trên kênh hay hữu ích thì hãy ấn nút đăng ký kênh và ấn rung chuông 2 lần để nhận những thông báo video mới của mình ra nhé. Khi máy của chúng ta bị cắt chỉ dưới, hay là còn gọi là cắt chỉ thoi suốt, nó bị ngắn, thì khi chúng ta may tiếp cái hàng thứ hai vào thì nó thường nó sẽ gặp cái tình trạng là nó không ăn chỉ đầu vào, hay là không ăn chỉ nhá. Thì do cái chỉ suốt của chúng ta, khi chúng ta cắt chỉ nó bị ngắn thì khi chúng ta may đường may tiếp theo nó sẽ không ăn được chỉ. Thì trước khi chúng ta gặp cái hiện tượng là máy của chúng ta cắt chỉ ngắn thì chúng ta phải kiểm tra cái thoi suốt này nhá. Lưu ý là các anh chị, cái thoi suốt của chúng ta đừng đạm cao quá. Đó, khi chúng ta lắp vào thì con thoi với con suốt này nó bằng nhau này. Nếu mà chúng ta đệm cao quá thì cái thoi suốt nó chặt và nó sẽ làm cho cái chỉ dưới của chúng ta nó bị cắt, nó bị ngắn nhá. Hoặc là khi chúng ta may đường tiếp theo nó không ăn chỉ. Và thứ hai nữa là chúng ta phải chỉnh cho cái chỉ thoi suốt của chúng ta nó phải vừa phải thôi nhá. Nếu mà các anh chị chỉnh cho cái chỉ thoi này, khi chúng ta kéo nó cảm giác nó nặng, nó mắc, thì khi chúng ta cắt chỉ nó sẽ gây ra cái tình trạng nó bị ngắn. Nên là chúng ta phải kiểm tra cái thoi suốt này. Sau đó thì chúng ta sẽ kiểm tra đến cái nhíp giữ chỉ. Thì đây là con máy một kim dao cắt vòng. Thì các anh chị nhìn thấy bên dưới này có một cái lá nhíp màu đen. Thì khi con dao của chúng ta phóng lên, nhao lên cắt chỉ, thì chúng ta phải lưu ý là cái nhíp màu đen này của chúng ta là phải nằm dưới con dao động này. Đó. Nếu mà khi chúng ta nhấn gót cắt chỉ xong mà nó nằm trên con dao động, hoặc là nó nằm không chạm vào con dao động này, thì nó sẽ gây ra cái tình trạng là bị cắt chỉ ngắn. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho mọi người là cách điều chỉnh cái nhíp này làm sao cho nó chuẩn, để khi các anh chị cắt chỉ nó được ổn định, nó không gây ra cái hiện tượng là cắt chỉ ngắn, cắt chỉ dài. Đấy, cái nhíp này là có tác dụng để nó giữ cái chỉ của chúng ta. Nếu mà chúng ta chỉnh cái nhíp mà chúng ta không đúng thì nó cũng gây ra cái hiện tượng là cắt chỉ suốt bị ngắn, hoặc là cắt chỉ trên không đứt, hoặc không dài, nó không ổn định nhá. Thì bây giờ mình sẽ ngửa máy lên để mình hướng dẫn cho các anh chị cách điều chỉnh cái nhíp cắt chỉ này ha. Rồi thì bây giờ mình đã tháo cái ổ mà mình quay xuống phía dưới ở cái nhíp này cho mọi người nhìn cho rõ nhá. Thì cái lá màu đen này nó nằm dưới con dao tĩnh của chúng ta. Đây chính là cái nhíp cắt chỉ của máy một kim dao cắt vòng. Thì cái nhíp này nó tác dụng là giúp máy của chúng ta cắt chỉ là ổn định nhá. Đấy, thì khi chúng ta nhấn gót cắt chỉ này thì con dao động của chúng ta nó nhao về này. Thì bao giờ cái nhíp này của chúng ta nó phải nằm dưới con dao động này. Đấy, lưu ý là phải nằm dưới. Nếu mà nằm trên là không được nha các bạn nhé. Đấy, nếu nằm trên như này là không được rồi. Lúc nào cái nhíp này của chúng ta cũng phải nằm bên phía dưới này. Và lưu ý là chúng ta chỉnh làm sao cho cái nhíp này và con dao động này khi nó nhao về, nó gặp nhau và nó tiếp xúc với nhau đó. Đấy, khi nó nhao về thì cái nhíp và con dao động này của chúng ta phải tiếp xúc với nhau. Thì các anh chị nhìn thấy khi nó tiếp xúc thì cái nhíp này nó có độ rung, độ lún như thế này. Đó. Nếu mà trong cái trường hợp mà cái nhíp này của chúng ta vẫn nằm dưới con dao động nhưng mà nó không có độ rung mà nó bị hở, ấy, thì nó sẽ gây ra cái hiện tượng là máy của chúng ta bị cắt chỉ ngắn. Thứ nhất là nó không giữ được cái sợi chỉ. Đấy, nó sẽ làm cho cái sợi chỉ chúng ta nó bị ngắn. Rồi thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho mọi người đấy là cách điều chỉnh cái nhíp này. Thì ở cái con ốc này nhá, các anh chị lấy con ốc ra này. Đó. Thì ở cái nhíp này của chúng ta nó có khoảng trống này, các anh chị có thể xê ra xê vào được nhá. Đó, xê ra xê vào được. Đấy, thì chúng ta càng xê ra ngoài, đó, chúng ta càng đẩy cái nhíp này nó ra ngoài này, thì cái độ tiếp xúc của cái nhíp và con dao động của chúng ta càng ít này. Đấy, nó bị hở nhá. Đấy, và chúng ta càng đẩy vào trong thì cái độ tiếp xúc của cái nhíp và con dao động của chúng ta nó càng nhiều nhá. Thì chúng ta chỉ cần vít con dao động chúng ta nhao vào và chúng ta sẽ điều chỉnh cho cái nhíp này chúng ta này. Đấy, hai cái nó phải tiếp xúc với nhau. Đó, hai cái tiếp xúc với nhau thì mình sẽ lấy này vào siết nó vào một tí để điều chỉnh nó dễ này. Đó.
khi chúng ta viết đây này, chúng ta sẽ xê cái nhíp này vào này. Đấy. Thì khi nó nhao về thì cái nhíp và cái con dao động này của chúng ta nó phải tiếp xúc với nhau, và nó có phải có độ rung nhá các bạn nhé. Đó, nó phải có độ rung như này nhá. Nếu mà trong quá trình chúng ta chỉnh mà khi con dao của chúng ta phóng về này, cái nhíp của chúng ta nằm trên con dao này là hỏng này, và cái nhíp này nằm dưới, và nó phải có độ rung nhá. Đó, phải có độ rung thì hai cái này tiếp xúc được với nhau. Cái thứ nhất là nó sẽ giảm cái lực nhao của cái con dao động này, và thứ hai nữa là sẽ giữ được cái sợi chỉ của chúng ta. Đó. Đấy, các bạn muốn tiếp xúc nhiều thì chúng ta sẽ đẩy vào, mà các bạn muốn tiếp xúc ít thì chúng ta đẩy ra ngoài. Đó, và chúng ta sẽ siết chặt ốc vào là ok nhá. Đó, lúc nào nó cũng phải có độ rung như này. Đấy, phải độ tiếp xúc này nhá. Và tiếp theo thì chúng ta sẽ kiểm tra đến cái chỗ chỗ cái ổ này chúng ta nhé. Đấy, cái rãnh ổ này thì lưu ý là xem các anh chị kiểm tra xem là cái rãnh ổ này chúng ta có bị xước hay không. Và lưu ý là cái ổ này là có hai loại ổ, một là ổ của máy cơ, hai là ổ của máy điện tử. Thì đối với ổ của máy điện tử thì nó sẽ có cái rãnh này nhá. Đó, cái sợi chỉ chúng ta đi qua cái rãnh này. Đó, nếu mà máy cơ thì nó sẽ không có cái rãnh này. Nếu mà các anh chị mà máy điện tử mà chúng ta lắp ổ máy cơ vào đấy, thì nó cũng gây cái tình trạng bị ngắn này. Và chúng ta kiểm tra luôn ở cái rãnh này xem nó có bị xước hay không. Nếu bị xước thì trong quá trình nó đi qua đây đấy, nó cắt chỉ, nó kéo qua đây thì nó sẽ bị đứt ở chỗ này. Đấy, nó sẽ làm cho cái sợi chỉ của chúng ta nó bị ngắn này. Đấy, nên là chúng ta cũng phải lưu ý ở cái ổ này nhá. Và tiếp theo là chúng ta sẽ kiểm tra ở con dao động này, tức là cái đuôi của con dao động này. Đấy, nhiều khi trong cái trường hợp mà cái đuôi này của chúng ta nó bị xước này, hoặc là khi chúng ta may kim nó bị gãy, nó sẽ va chạm vào cái phần này, nó bị xước này. Đó, thì trong quá trình là cắt chỉ thì cái sợi chỉ của chúng ta đi qua đây này. Đó, nếu mà trong cái khoảng này nó bị xước thì khi nó đi qua đây, đấy, dao chúng ta nhao lên thì nó sẽ bị sắc, nó đứt ở cái phần này. Đó, thì chúng ta cũng phải lưu ý là chúng ta kiểm tra xem này, con dao của chúng ta chỗ này có bị xước, có bị sắc không. Đấy, trong quá trình khi con dao của chúng ta nhao lên cắt chỉ nó bị xước ở phần này thì khi cái con dao của chúng ta đi đến đây nó sẽ bị cắt, thì cái sợi chỉ suốt chúng ta bị ngắn này. Hành trình cắt chỉ của nó này, đó, nó sẽ đi vào cái đuôi của cái con dao động này, và nó sẽ cắt ở cái mắt cắt này nhá. Đó, thì cái sợi chỉ dư của chúng ta nó sẽ được dài, lên đây nó sẽ được dài. Nếu mà trong quá trình mà cái dao này của chúng ta bị xước ở những cái phần này, đó, thì khi dao của chúng ta đi đoạn này nó sẽ cắt ở đoạn này. Đấy, nó sẽ làm cho cái sợi chỉ của chúng ta nó bị ngắn, nên là chúng ta cũng phải lưu ý nhá. Và chúng ta cũng chỉnh làm sao cho cái lực ép của con dao này chúng ta là vừa phải thôi, chúng ta đừng ép quá. Và cái thời điểm cắt chỉ thì chúng ta chỉ chỉnh làm sao đấy, nó đi qua cái mắt cắt này đấy, 1 ly và nó nhao vào. Chúng ta đừng cắt sâu này quá, thứ nhất là nó gây ra máy chúng ta cắt chỉ bị ngắn, và thứ hai nữa là nó sẽ bị kẹt dao nhé. Rồi thì mình cũng xin tạm dừng clip vào đây. Nếu gì mình chia sẻ kênh hay hữu ích thì anh chị hãy cho mình xin một like và đăng ký kênh. Mình xin chúc tất cả mọi người thành công nhé.